Các bạn thân mến, hôm nay thì chúng mình sẽ cùng nhau đọc bài thơ tình viết về một người đàn bà không có tên của Lưu Quang Vũ. Đây là bài thơ mà mình rất thích hồi mình mới chỉ là học cấp 3 mà thôi. Lá cơm nguội rụng vàng mặt phố, mùa đông sắp tới rồi. Mùa đông này ta sẽ phải chia tay. Một chuyện chia tay có gì đâu em nhỉ. Một chuyện tình tan vỡ có gì đâu. Kết thúc một năm bao giờ chả thế. Sau mọi điều lại chỉ có mùa đông. Có gì đâu mà tiếc mà buồn. Em biết đấy, anh chẳng tin định mệnh. Nhưng trên đời này chỉ ước mơ là có thật. Hai ta hãy là giấc mộng của nhau thôi. Em là tia nắng soi anh đến trọn cuộc đời. Chẳng có ai yêu em như thế được. Em ở đâu dù cùng trời cuối đất, dù năm tháng dài lâu, dù sướng vui hay cùng cực khổ đau, anh vẫn ở bên em mãi mãi. Là bậc cửa dưới chân em qua lại, là cốc nước trên môi em run rẩy, chiếc lá trên tay em, giọt mưa trên áo em, như hạt bụi trên mặt đàn em quét. Có gì đâu mà khóc, hạnh phúc chỉ là điều bịa đặt, nên tình yêu là chuyện viển vông thôi. Sương mùa đông lặng lẽ đã dâng đầy, bao kỷ niệm quên đi đừng nhớ nữa. Lá sẽ rơi trên cỏ mòn lối cũ, thân cây xưa sẽ đổ gục bên thềm. Lời anh nói vang lên như những lời vĩnh biệt. Cuộc sống chia rẽ chúng ta, chỉ cái chết là nối gần nhau lại. Sau này chết đi ở bên nhau mãi, chấm dứt mọi đắng cay buồn tủi, mọi nhọc nhằn ngang trái, e chúng mình không nhận được ra nhau.